cũng đã làm xong rồi nha cả nhà. Thì Phúc xin mời cả nhà cùng dùng cơm với Phúc nha cả nhà. Thì nhân dịp thì Phúc cũng xin chúc tất cả ông bà cô bác gần xa trong nước và ngoài nước có nhiều sức khỏe trong cuộc sống nha cả nhà. Hôm nay Phúc ăn đơn giản thôi, chỉ một ít bao tử ếch với lại con ếch để kho nha cả nhà. Hôm nay Phúc kho quẹt rồi để chấm rau muống luộc nha cả nhà. Hôm nay Phúc chỉ ăn đơn giản như vậy thôi. Thì hồi sáng này Phúc có đi ra ngoài chợ, thằng em nó bán cá ở chợ ở cả nhà. Thì nó có mằn ếch nó bán người ta, nó còn cái ruột á, nó mằn nó cũng cho Út Phúc cũng hơi nhiều. Về và Phúc kho ăn nha cả nhà. Rồi sẵn quay cho cả nhà mình xem luôn ha. Đó, ngon lắm cả nhà, đơn giản, cái món ăn nó rất là đơn giản nhưng mà ngon, cực kỳ ngon luôn nha cả nhà. Rồi Phúc cũng chúc tất cả ông bà cô bác mình có nhiều sức khỏe trong cuộc sống nha. Cả nhà mình thấy cái video có hay cho Phúc xin một cái like, một cái chia sẻ nha cả nhà. Phúc cảm ơn rất nhiều nha.